Hello, xin chào quý anh chị đang theo dõi thương hiệu Kingwoodmac. Và sau lưng tôi đây đang là container dài 20 feet. Thì trong này đang có dòng máy CNC 50, rất nhiều các doanh nghiệp săn đón cũng như là ưa chuộng việc tính linh hoạt, chính xác của dòng máy này mang lại. Và trong phần tiếp theo của video thì sau khi các anh kỹ thuật vận chuyển máy xuống thì chúng ta sẽ xem chi tiết dòng máy này. Hiện tại thì các anh đã mở container và chiếc máy đã về an toàn. Máy chuyên làm tựa vai ghế và các chi tiết ghế 3D. Các anh em đang kiểm tra để đảm bảo khi bàn giao đến khách hàng máy luôn trong tình trạng tốt nhất. Thì đây cũng là cái quy trình của Kingwoodmac. Bây giờ thì xin mời quý anh chị cùng tham khảo qua một số hình ảnh gia công thực tế của máy